Thế giới Pokémon luôn đầy rẫy những điều bất ngờ khó giải thích được. Dạng tiến hóa của các Pokémon cũng là một trong những điều khiến các fan không lường trước được. Nếu đã từng xem phim hoạt hình hay đọc truyện và chơi một số game có liên quan đến Pokémon thì chắc các bạn cũng không ngạc nhiên khi thấy có một số Pokémon sau khi tiến hóa sẽ trở thành những con Pokémon khác hoàn toàn khiến người xem không thể nhận ra. Dưới đây là 13 Pokémon sau khi tiến hóa sang dạng cuối cùng khiến fan cảm thấy hụt hẫng. 1. Vigoroth sang Sladin. Khi chưa tiến hóa, Vigoroth là một con Pokémon rất hiếu chiến. Thế nhưng sau khi tiến hóa thành Sladin, con khỉ này chỉ được cái to xác hơn, già dặn hơn, còn đầu rất lười nhác. Sở thích của Sladin là nằm ườn ra và thờ ơ với mọi thứ. 2. Dragonair sang Dragonite. Pokémon Dragonair khi đạt level 35 sẽ tiến hóa thành Dragonite. Con Pokémon biển cực kỳ hiếm này sở hữu trí thông minh có thể sánh ngang với con người. Không những thế, Dragonite còn bay được vòng quanh trái đất trong vòng 16 tiếng. Người canh gác biển cả Dragonite thật tốt bụng, thật dễ thương dù có thân hình to lớn đồ sộ. Vậy điều gì ở Dragonite khiến fan cảm thấy hụt hẫng? Bởi vì trong khi Dratini tiến hóa thành Dragonair hoàn toàn thuyết phục thì khi Dragonair tiến hóa thành Dragonite trông thật lạ lẫm và chẳng thể nào nhận ra nổi. 3. Bayleef sang Meganium. Mặc dù là một Pokémon có tính cách hiền lành, ôn hòa, không thích tấn công nhưng Bayleef vẫn khiến khán giả thích vì ngoại hình thật ngầu của mình. Chiếc lá trên đầu Bayleef có tác dụng rất quan trọng ngay từ khi Pokémon này còn ở dạng Chikorita. Vậy mà sau khi đạt level 32 tiến hóa thành Meganium, cái lá biến mất và thay bằng cặp râu. Lại còn những cánh hoa màu hồng hồng yếu điệu ở cổ nữa chứ. Trong Meganium giống như một chú khủng long nhỏ đang hóa trang vậy. 4. Ryzen sang Delphox. Delphox lại được đánh giá là một trong những tạo hình thất bại của các họa sĩ vẽ Pokémon. Nếu như Ryzen là một cô cáo xinh đẹp, thanh lịch, sang trong bao nhiêu thì khi tiến hóa sang dạng cuối cùng Delphox, nàng cáo này trông thật già dặn và rườm rà. 5. Herdier sang Stoutland. Pokémon Herdier là một chú chó trung thành với đôi ria mép giống như một quản gia rất đáng tin tưởng. Vậy mà sau khi tiến hóa thành Stoutland, chú chó đã trở thành lão chó với râu ria và bộ lông dài thướt tha. 6. Trumpet sang Tốt An Đông. Pokémon Trumpet là một con chim có thiết kế độc đáo, bộ lông đen tuyền cùng chiếc mỏ dài nhọn hoắt. Nhưng khi đạt level 28 tiến hóa thành hình thức cuối cùng Tốt An Đông, ngoại hình của nó lại không được lòng người xem lắm. Cũng chỉ tại cái mỏ to quá khổ, lại quằm xuống cũng đôi mắt sắc lạnh khiến Tốt An Đông trông giống một con vẹt khó tính. 7. Gutoto sang Blastoise. Pokémon Gutoto là đời tiến hóa thứ nhất rất thành công từ Squirtle. Về ngoại hình, chú đã trở nên mạnh mẽ hơn rất nhiều. Ngoài trọng lượng và chiều cao tăng lên, Gutoto còn mọc thêm 2 chiếc tai lớn, đôi răng nanh nhọn hoắt và chiếc đuôi thì to khỏe hơn rất nhiều. Đôi tai mọc thêm có tác dụng giữ thăng bằng khi bơi nên ở đời này tốc độ bơi tăng lên đáng kể. Nhưng đến khi tiến hóa sang hình thức cuối cùng là Blastoise, chú rùa nhỏ ngày nào giờ đây cơ bắp hơn rất nhiều và biến thành Pokémon giáp xác. Khác với các đời trước, Blastoise là một Pokémon hung tợn và thiện chiến. 8. Whip-Eyed sang Scolipede. Whip-Eyed là một con Pokémon có vỏ bọc cứng màu xám cuộn tròn toàn bộ cơ thể, để lộ cặp mắt ở giữa với cặp sừng nhọn nên trông nó như lúc nào cũng đang ở trạng thái tự vệ, sẵn sàng chiến đấu. Khi đạt đến cấp 30, Scolipede là hình thức tiến hóa cuối cùng của Whip-Eyed. Ở hình dạng này, Whip-Eyed là một con rết màu đỏ đậm có thể đứng bằng 4 chân với đầu ngẩng cao. Đây quả thực là một Pokémon rất hung hăng, thích chiến đấu tới cùng cho đến khi chiến thắng. 9. Railer sang Golem. Pokémon Railer có hình dạng tiến hóa rất phù hợp từ Geodude.
trông nó mạnh mẽ và đáng sợ hơn hình dạng cũ rất nhiều. Nhưng khi ở hình dạng tiến hóa cũng cùng Golem, con Pokemon này biến thành một con rùa đá khổng lồ, giống như một con thằn lằn bị mắc kẹt trong khối đá. Làm cách nào một cục đá lại tiến hóa thành một con vật sống được? Tại sao lại như vậy nhỉ? Thật chẳng thể nào hiểu nổi. 10. Pidgeotto sang Pidgeot. Sau khi tiến hóa từ dạng thứ nhất, Pokemon Pidgeotto có bộ móng vuốt cực kỳ sắc nhọn và khỏe, dùng để tấn công và giết chết con mồi cùng đôi mắt tinh tường có tầm nhìn cực tốt. Dù con mồi có ở xa thế nào, nó cũng có thể nhìn thấy chuyển động của con mồi. Thế nên người hâm mộ vô cùng tò mò muốn biết khi chuyển sang trạng thái tiến hóa cuối cùng, Pidgeotto trông sẽ như thế nào. Thất vọng thay, khi đạt level 36 tiến hóa thành Pidgeot, Pokemon này trông chả khác gì hình dạng cũ ngoại trừ chòm lông trên đầu dài hơn và màu mè hơn. 11. Cubone trở thành Marowak. Marowak chỉ đơn giản là một Cubone với kích thước lớn hơn, nhưng xương sọ của mẹ chúng thì không thể lớn lên cùng với sự tiến hóa. Có nghĩa là Marowak đã tìm thấy một cái sọ lớn hơn của một con Pokemon đã chết khác và đổi nó thay thế cho cái cũ kia. 12. Diglett khi nó tiến hóa thành Digimon. Trong đó mỗi Diglett là một thực thể đơn lẻ. Nó giống với việc bạn bò ra khỏi miệng hang cùng với hai gã bạn nữa. 13. Voltorb tiến hóa thành Electrode chỉ là một phiên bản với kích thước lớn hơn của Voltorb. Nhưng màu sắc của nửa thân trên và thân dưới được hoán đổi cho nhau, đồng thời mọc thêm một cái miệng mà trước kia nó không hề có. Thế trước đó Voltorb đã ăn và hít thở bằng cách nào vậy?